Xin chào mọi người. Hệ lửa cùng với cỏ và nước là một trong 3 hệ cơ bản mà bất cứ nhà huấn luyện nào khi bắt đầu cuộc hành trình đều phải biết tới. Pokemon hệ lửa đa số là thiết kế khá ngầu, chắc chỉ đứng sau hệ rồng. Và đương nhiên đã là một trong 3 hệ khởi đầu thì chắc chắn các Pokemon này phải có những con nổi bật chứ nhỉ? Video này chúng ta sẽ cùng điểm qua những Pokemon hệ lửa nào nổi bật trong từng hạng mục. Nếu đây là lần đầu tiên bạn đến với kênh hoặc không phải là lần đầu thì không sao, để lại một sự ủng hộ yêu thương đến Pokemon đáng yêu Semin Today bằng một cái like, một cái subscribe. Tôi sẽ tặng các bạn một bó hoa của lòng biết ơn, free ship xuyên lục địa, xuyên dãy ngân hà và bà con tim bạn nhớ nhau mãi không quên. 9 thế hệ được ra mắt và đã có tổng cộng 95 loài Pokemon lửa được tìm thấy. Trong đó thì có tổng cộng 37 loài Pokemon là thuần hệ lửa và 58 loài lửa mang song hệ. Và như tiêu chí, tôi sẽ đưa ra quan điểm cá nhân, và đương nhiên đã là quan điểm cá nhân thì nó chỉ là mang tính chất tham khảo, không có gì là đúng và không gì là sai ở đây hết. Cứ thoải mái cho tôi. Và theo mọi người thì Pokemon lửa nào nổi bật ở từng hạng mục, thế ý kiến các bạn thì cứ comment cho tôi biết, đọc hết á. Mà tôi chỉ xét Pokemon lửa nào nổi bật là hệ đầu tiên thôi nha. Rồi vô luôn một lần cho nóng nè. Ở phần nổi bật trong thiết kế thì theo ý kiến chủ quan của tôi, xin phép dành lời khen cho gia đình nhà Darmanitan. Darmanitan, tiếng Nhật là Hihidaruma, dịch nôm na là đười ươi đạt ma. Nghe lạ ha? Mổ xẻ. Darmanitan có concept dựa trên sự kết hợp giữa đười ươi và búp bê may mắn Daruma của Nhật Bản. Không phải con này. Nói chút về Daruma thì búp bê Daruma có hình dạng như vậy là bởi người Nhật đã dựa theo hình tượng Bồ Đề Đạt Ma, người sáng lập và Phật giáo Thiền Tông ở Trung Quốc. Người Nhật Bản cho rằng vì Bồ Đề này sau khi ngồi thiền suốt 9 năm trong một hang động, điều đó đã khiến cho chân và tay bị teo lại và thoái hóa đi. Ngoài ra vị Bồ Đề Đạt Ma này còn cắt đi mí mắt của mình vì tức giận khi đã ngủ quên trong lúc thiền. Điều đó lý giải cho ability Zen mode của loài này. Zen cũng có nghĩa là thiền đó mấy bạn. Ghê liền. Không những biết gì thế giới Pokemon, loài người tôi cũng biết đấy. Pokemon thứ hai nổi bật về thiết kế chắc có lẽ là Ninetales. Pokemon cáo 9 đuôi. Ngoài việc lấy cảm hứng thiết kế từ hồ ly 9 đuôi, một sinh vật huyền thoại khá quen thuộc, thì cái tên Ninetales cũng là một cách chơi chữ khá là thú vị. Tales cũng có nghĩa là truyện cổ tích, nhưng nếu đọc bình thường ta vẫn nghe được tên của nó đồng âm với chữ Tails, có nghĩa là đuôi. Và Ninetales là một trong những Pokemon Gen 1 để lại nhiều ấn tượng nhất với mình. Tiếp theo, chúng ta sẽ đến với Pokemon lửa nổi bật nhờ ability. Libero, đặc tính độc quyền dành cho con cưng mới của thế hệ thứ 8 là Cinderace, với hiệu ứng giống với Protean của Greninja. Đó là sự thay đổi hệ của chiêu thức đang thi triển, mà là đổi trước khi đánh nha, đồng nghĩa với việc sẽ luôn luôn nhận được Stab. Stab còn gọi là Center Attack Bonus. Cái này thì mình sẽ có một video nói về nó sau. Nói chung thì các bạn chỉ cần biết mỗi lần nó đánh một chiêu bất kỳ thì chiêu đó sẽ luôn luôn tăng thêm được 1/5 lần sức mạnh. Giống với Greninja là đủ hiểu rồi ha. Pokemon nổi bật tiếp theo trong bảng này đó chính là Talonflame. Pokemon chim bản địa tôi cho là mạnh mẽ và đáng sợ nhất từng xuất hiện. Nếu Corviknight không phải là hệ thép, còn Talonflame không phải là hệ lửa, thì chuyện đã khác. Trời sinh nai sao còn sinh flame. Đặc tính Gale Wings thực sự giúp cho Talonflame bước một bước lên mây, cộng 1 điểm ưu tiên cho tất cả các chiêu thức hệ bay. Tính ra là mới ra trận chưa kịp làm gì thì một con chim lao vào vả cái mặt nằm xỉu ngang hết 7 ngày 7 đêm chưa tỉnh. Tính ra là chỉ cần một chiêu Prey Burst thôi là đã càng quét hết đội hình của đối thủ rồi. Quá đau. Thì cũng tại là vì nó quá bá cho nên là mới giới thiệu ở Gen 6. Cái Gen 7 nó bị dìm không thương tiếc rồi. Ở Gen 7 chỉ khi bạn đủ máu thì đặc tính Gale Wings mới có thể kích hoạt, còn không thì cũng như bình thường mà thôi. Mà các bạn cũng thấy đó, cái thời đại mà đinh tặc, đá tặc, rồi đặt bẫy, lòng người khó đoán như bây giờ thì làm sao mà ra trận mà đầy máu được. Thôi nè, dù sao cũng từng quy hoàng, thì giờ chợp tắt cũng không có sao đâu ha. Pokemon thứ ba đó chính là Torkoal. Nhớ không lầm thì Torkoal rất là mờ nhạt vào thế hệ thứ 3 của mình. Cứ ngồi đó mà nhìn ngắm Groudon gọi nắng trên vai em gầy, đường xưa áo bay, mỗi khi ra sân mà thèm thuồng. Sao mà đến Gen 7, tôi nhớ mãi là vậy. Torkoal biến ước mơ thành hiện thực khi mà có được Drow. Cuộc đời Torkoal sang một trang mới hoàn toàn, với sức chống chịu tốt, lại học được Eruption, tốc độ thì như một con rùa. Ủa chứ tao con gì mày? Thì là ý là khen đó anh nhai. Tốc độ này cũng vô cùng đáng sợ trong Trick Room. Từ đó Torkoal xuất hiện được nhiều hơn trong các giải đấu quốc tế. Thiệt là cảm động. Hạng mục thứ 3 là Pokemon lửa nổi bật về song hệ. Thường thì một hệ muốn nổi bật thì hay kết hợp với hệ thép, và Pokemon lửa thép cho đến hiện tại là Heatran. Đúng là vậy, nó sợ 3 hệ, nhưng 4 sát thương bởi hệ đất, còn lại thì miễn nhiễm một hệ và trụ vững trước 9 hệ. Nhưng mà thật ra cái Spotlight này bị cái hai vào nước của Volcanion thổi bay mẹ rồi. Volcanion mang một sự kết hợp giữa hai thái cực là lửa và nước. Tưởng chừng như hai hệ này không thể nào kết hợp được với nhau. Trong thế giới huyền ảo đưa em vào cơn mê này thì không gì là không thể cả. Với ability Water Absorb nên là Volcanion vẫn có thể miễn nhiễm được trước hệ nước, đồng thời chống chịu lại được tận 5 hệ. Chỉ bị nhân 2 sát thương bởi điện, đá và đất. Nhưng mà nhìn lại thì vốn đã mang sẵn hệ nước trong mình rồi thì Volcanion chả sợ cục đá miếng đất nào hết. Cộng với việc học được những chiêu hệ đất và sức phòng thủ cả hai mảng đặc biệt vật lý khá tốt thì tôi nghĩ Volcanion không ngán chuột điện nào đâu ha. Đặc biệt là trong dạng thời tiết nắng hay mưa thì Volcanion vẫn có thể nhảy hết mình mà không sợ. Nhạc nào cũng nhảy.
Trời nắng thì ta dùng lửa, trời mưa thì ta dùng nước. Nên với sự linh hoạt như thế này thì lấy thời tiết ra dọa Volcanion thì là một chiến thuật vô cùng thiếu iốt. Dạ, nó lỗi thiệt sự ha. Rồi, hạng mục tiếp theo là nổi bật trong đám starter. Nói nhiều nghe nhàm chứ thôi trao giải liền cho Charizard đi ha. Tôi nghĩ hết 90% người biết đến Pokemon thì Pokemon đầu tiên họ nghĩ không là Pikachu thì con thứ hai sẽ là con Charizard rồi. Bye, câu này là của bạn. Bạn là nhất. Nhà sản xuất ưu ái cho Charizard có tận 2 dạng Mega giống với Mewtwo. Là thấy hai bạn cùng thời hóng vui rồi đó. Rồi thêm Gigantamax, Pokemon chủ lực của Champion vùng Gala nữa. Ủa? Alo, Gen 8 mà Pokemon chủ lực mạnh nhất của một thằng mạnh nhất là một con rồng cam Gen 1 là sao? Và Gen 9 thì cái sự kiện Red 7 sao đầu tiên cũng là bắt Charizard luôn. Ủa gì vậy? Ủa gì vậy? Thế men Game Freak hư á. Đã vậy ở mấy cái bản trading card game thì phần thẻ bài của Charizard đều có giá chợ đen cao ngất ngay. Rồi đó, lần nữa sân khấu đây là của bạn. Vỗ tay đi. Ha ha. Hạng mục tiếp theo là Pokemon hệ lửa nổi bật trong đám huyền thoại và huyền ảo. Pokemon huyền thoại huyền ảo nổi bật của hệ lửa và có hệ đầu tiên, nhấn mạnh là hệ đầu tiên là hệ lửa nha, thì chỉ có 5 con là Entei, Ho-Oh, Heatran, Volcanion. Mà nổi bật về độ nhận diện cùng với sức mạnh thì chắc không ai qua được Ho-Oh. Từ thiết kế, backstory cùng với độ trâu bò của nó. Tiếc cái là Ho-Oh toàn ở trong mảng cameo thúc đẩy câu chuyện chứ chưa bao giờ có cái vai diễn chính trong cái movie của mình. Tuy nhiên thì hình ảnh Ho-Oh lại gắn liền với thương hiệu Pokemon suốt hơn 27 năm qua. Từ đó cũng thể hiện Ho-Oh là loại Pokemon quý hiếm, thần bí và xứng đáng được tôn thờ ra sao. Đặc tính Regenerator đi chung với Ho-Oh lại vừa hợp lý, khi đây là Pokemon tái sinh. Cũng nhờ vậy mà cái độ trâu bò trong chiến đấu của nó cũng thuộc hàng khó xơi. Tiếc là chưa bao giờ thấy Ho-Oh chiến đấu bùm chiếu một lần cho đã con mắt. Mảng tiếp theo là Pokemon hệ lửa nổi bật trong chiến đấu. Về mảng thượng cẳng chân hạ cẳng tay thì hệ lửa không ngán bố con thằng nào. Mảng chiến đấu ở đây thì bao gồm cả mảng đi game chứ không riêng gì là đấu giải VGC đâu nha. Cái tên đầu tiên được nêu ra, xin cho Charizard một tràng pháo tay. Quá bất ngờ ha. Chưa bàn về hình dạng sức mạnh thì khi Charizard chỉ là Charizard thôi thì tốc độ đã khá cạnh tranh. Bể chiêu thức rộng trải dài từ hệ lửa, cỏ, đất, rồng, đá, bay, vân vân thì ta thấy một sự phân biệt đối xử không hề nhẹ. Đặc tính Solar Power tăng sức mạnh của chỉ số tấn công đặc biệt trong trời nắng. Cùng lúc trời đang nắng thì sức mạnh của các chiêu hệ lửa được tăng thêm 50%. Đố em nào không bốc hơi. Cái điểm thọ của Charizard đó chính là cái bể chiêu thức nó quá thiên về vật lý, mà trong khi là tăng sức mạnh về tấn công đặc biệt. Mới đau chứ. Thời của Mega qua rồi nên chúng ta dừng ở đây thôi nha. Gen 9 mang lại khá Pokemon hệ lửa khó chơi, trong đó có Cerulege và Amarut. Mỗi Pokemon đều có thế mạnh riêng. Khi mà Amarut thiên về tấn công đặc biệt, có khả năng tối đa sát thương nhờ Expanding Force và Psychic Terrain. Cerulege lại thiên về tấn công vật lý với Swords Dance, Shadow Sneak và chiêu độc quyền Bitter Blade, vừa gây sát thương tốt, vừa hồi máu cũng tốt. Tiếp theo là Pokemon lửa nổi bật trong VGC. VGC tiêu chí khác đi một chút, không những chiến đấu tốt mà cũng cần những Pokemon có khả năng hỗ trợ giỏi. Và nhắc đến Pokemon hệ lửa trong VGC mà không nhắc đến Torkoal đúng là một thiếu sót quá lớn. Như đã nói ở trên thì với đặc tính Drought, Torkoal có thể đi chung với rất nhiều đồng đội, chủ yếu là để tối ưu hóa ability hay khả năng của đồng đội nhờ vào trời nắng, như đi chung với Venusaur, Charizard, hoặc nếu muốn Torkoal gây sát thương chủ chốt thì cho đi với Indeedee. Indeedee có khả năng set up Trick Room và hút chiêu khá tốt, có thể hỗ trợ cho Torkoal gây sát thương lên đối thủ, hoặc khi đi chung với Whimsicott để Whimsicott set up Trick Room bằng đặc tính Frankster. Nếu không thì cũng có thể cho Torkoal đi chung với Oranguru. Đây là cái chiến thuật mình hay xài hồi đó chơi trong Sun and Moon. Libero của Cinderace, như đã được nhắc tới trong rất nhiều video của tôi, thì đây là điểm mấu chốt, và máu chó khiến cho nó mãi mận, mãi tỏ sáng trong tất cả các trận đấu VGC, giống như người anh em tiền nhiệm Greninja của mình. Incineroar với đặc tính Intimidate sẽ vô cùng đáng gờm mỗi khi đảo ra trận đấu, giúp đồng minh và bản thân trụ sân lâu hơn. Nói không qua thì đây là một trong những đặc tính hữu dụng nhất trong chiến đấu của thế giới Pokemon. Chưa kể đến chiêu thức Target Lariat gây sát thương mặc kệ do đối thủ có tăng cường bao nhiêu sức phòng thủ. Quay trở lại một chút, so với Pokemon có chỉ số tương tự thậm chí là nhỉnh hơn nhiều lần, cũng có ability Intimidate là Arcanine, thì điều khiến Incineroar được ưu ái hơn chính là nhờ Fake Out. Fake Out trong đấu đôi như là một kiểu chặn họng đối thủ gây sát thương chủ lực, rồi để đồng đội dồn sức kết liễu. Parting Shot như là một kiểu giảm sức mạnh tấn công cả hai mặt vật lý và đặc biệt, xong rồi rút về bóng. Chơi trò chơi với dế. Nhưng đó cũng là những thứ khiến cho Incineroar được yêu thích trong VGC. Và việc gây sát thương thì còn nắm vai trò quậy tim đối thủ thành một nồi cháo heo rồi bỏ đi. Vỗ tay. Và đó cũng là những Pokemon lửa nổi bật tính đến Gen 9. Theo các bạn, trong từng hạng mục thì Pokemon lửa nổi bật của các bạn bao gồm những con nào? Cho mình biết bằng bình luận bên dưới nha. Bây giờ thì bye bye.